trì định kỳ hay bảo trì reset thì nó sẽ theo cái quy trình giống như ở trên bảng. 네, 데이지의 메일은 그 Nó sẽ có là từ hàng ngày sẽ 홀터 말씀 확인하고요. kiểm tra hàng ngày sẽ kiểm tra được thẻ điện tử này, em là reset là thực hiện bảo trì nếu xảy ra lỗi trên thẻ điện tử. 기본적으로 우리 전산 서비스 관리하는 거와 큰 차이는 없습니다. Nhưng mà thường là chắc là nó cũng sẽ không khác gì đâu so với quy trình ở Việt Nam. 그다음에 오버올 때 이제 DCS 설계에 대해서 이런 식으로 지금 관리를 하고 있고요. Khi mà đây là các công việc khi mà trong thời kỳ overhaul là thời kỳ đại tu những cái công việc sẽ phải. 그다음에 오버올 때 이제 전 발전소를 세우고서 이제 정비를 하게 되는데 Khi mà overhaul là mình sẽ shut down nhà máy để kiểm tra. 우리가 정상 운전 중에 할 수 있는 프리벤티브 메인테넌스를 제외하고 Trừ những cái công việc mà bảo trì khi mà mình vẫn đang vận hành nhà máy ra thì những cái công việc này sẽ là khi mà trong cái thời kỳ đại tu. 그 발전소를 세워야만 정비가 가능한 부분에 대해서는 플랜 그 오버올 때 점검을 하고 있습니다. Đây là những cái công việc mà chỉ có thể khi mà trong cái đại tu tức là thời kỳ là toàn bộ shut down nhà máy thì mình có thể thực hiện được. 근데 부분별로 전문 기관의 전문 스페셜리스트의 의뢰를 해가지고 정비를 하고 있습니다. Cũng có những công việc mà bắt buộc là mình sẽ phải yêu cầu chuyên gia đến để kiểm tra hoặc sẽ phải gửi đi cho chuyên gia kiểm tra. 물론 발전소에도 정비 업체가 있긴 한데 오버올 때는 그 정비 업체가 다 커버가 안 되기 때문에 결국 이렇게 부분 떼어가지고 이렇게 외부로 응용을 주는 그런 Tất nhiên 행사가 là cũng sẽ có đơn vị để bảo dưỡng bảo trì riêng cho vào cái thời kỳ đại tu đấy, nhưng mà có những công việc mà kể cả bên chuyên dụng bảo dưỡng bảo trì nhà máy họ không làm được thì mình sẽ phải mình sẽ phải tháo thiết bị hoặc là mình sẽ phải mời chuyên gia riêng đến để kiểm tra vào cái thời kỳ của đại tu. 중간에 뭐 서버웨어라든지 Ví dụ như là các công việc kiểm tra cho van servo này, 류메틱 제어웨어고 hoặc là van kiểm tra van điều khiển khí nén này, 바이브레이션 감지 설비 hoặc là hệ thống giám sát rung. 이런 것들은 외주 위험을 줘서 정비를 하고 Những 있고요. cái công việc liên quan đến thực hiện những cái ba công việc thầy vừa nói là sẽ là đưa cho một cái bên riêng, một cái bên chuyên gia riêng để kiểm tra. 그다음에 이제 DC 설비인 그 주제의식 제어 설비에 대해서는 Và mình sẽ các cái thiết bị phòng điều khiển chính của DCS. 이 추적화제에 대한 정밀 점검, Mình sẽ phải kiểm tra chính xác cái thẻ vào, cũng là thẻ input và thẻ output. 이동화 설비에 대한 트랜스퍼 테스트, Rồi kiểm tra chuyển đổi cho các cái thiết bị kép. 그래픽이나 로직 백업 등을 수행하고 있습니다. Rồi cái việc backup, cái việc sao lưu cho graphic như là cho đồ họa cũng như là cho các cái logic. 베트남 어떤지 모르겠습니다만 한국 같은 경우에는 또 법적으로 오버올 기간 동안에 법적으로 검사를 받아야 되는 부분이 있습니다. Ở Việt Nam thì không biết là có giống như Hàn Quốc hay không. Ở Hàn Quốc là theo luật là có những cái mà bắt buộc trong thời kỳ đại tu, trong thời kỳ overhaul là mình phải làm. 그런 것들 다 끝나면 마지막에 이제 발전소를 이동하기 전에 kiểm tra liên quan pháp lý, rồi kiểm tra tổng thể ở trong các cái loại các kiểm tra nội bộ, ví dụ như là 그런 로드 스윙 테스트나 rồi kiểm tra hệ thống gia động tải, kiểm tra thực hiện lâm bắt. 본 내용은 지금 자료에 다 받으셨나요? Mọi người cái tài liệu này 이거 추가 네, phần 추가로 cái phần này là phần thầy cho thêm, không có trong sách đâu nhé, thì em sẽ phải chuyển file cho mọi người. 한 가지 예를 말씀드리겠습니다. Thì thầy sẽ nói thêm một phần rồi cái phần thầy thêm này. 주로 원자력 발전소만 여기도 그렇지만 원자력 발전소가 대부분 다 바닷가 옆에 설치가 되는데요. Chủ yếu các cái nhà vốn chơi đâu thì 원자력. chủ yếu là như ở Hàn Quốc ấy, thì những cái nhà máy điện hạt nhân thì thường nó sẽ được xây dựng ở gần biển. 뭐 화력 발전도 마찬가지입니다. Kể cả nhà máy điện than của mình thì cũng thế, hầu hết là sẽ được xây dựng gần biển. 바닷가에 설치되다 보니까 항상 공기에는 그 염분이 포함되어 있습니다. Và đặc biệt là xây dựng ở gần biển, mà gió biển thì bao giờ nó cũng sẽ có muối ở trong gió biển. 그런 염분이 섞인 바람이 이제 그 주제의식 기기실에 Những cái gió biển có đem theo muối thì này nó cũng có thể thổi vào các cái phòng thiết bị. 흡입되는 팬 공기로 들어오면 Nó 같이 sẽ đi 들어와서 qua các cái quạt thông gió để đi vào. 주제실에 있는 그
그 기기들이 염분에 의해서 고장나는 경우가 많이 nó cũng 발생했습니다. có những trường hợp là do những cái gió biển đi vào qua các cái quạt thông gió đi vào phòng điều khiển và làm hỏng các cái thiết bị ở trong cái phòng điều khiển. 여기도 만약 그런 환경이라면 그렇게 유사한 그런 문제가 발생 소지가 Nhưng 있습니다. mà ở bởi vì ở Việt Nam cũng như ở nhà máy của mình nó cũng lắp đặt nó cũng xây dựng gần biển thì nó cũng là một trong những cái điều mình cần phải chú ý. 그래서 가능하면은 주재실의 기기실은 항온함수 설비를 이용을 해서 온도나 습도 제어를 하셔야 되고 외부 공기는 들어오지 않도록 해주는 게 좋습니다. Thế là những cái phòng thiết bị hoặc phòng điều khiển chính ấy, thì tốt nhất là mình nên lúc nào mình cũng phải control, mình cũng phải điều khiển được là độ ẩm này cũng như nhiệt độ ở trong phòng điều khiển, và tốt nhất là để nó không thông gió từ bên ngoài thẳng từ bên ngoài vào trong cái phòng điều khiển như phòng thiết bị chính của mình. 이 자료는 지금 미국의 그 DCS 전문 정비관에서 권고하고 있는 DCS 정비 루틴 메인테넌스 내용입니다. Đây là cái tài liệu liên quan đến một cái cơ quan của Mỹ, cơ quan chuyên bảo trì bảo dưỡng liên quan đến hệ thống reset của Mỹ đưa ra cái quy trình điều trị, quy trình bảo dưỡng như bảo trì bảo dưỡng như trên file của thầy đã có. 여기 보시면은 그 공기로 충전할 때도 이런 아주 낮은 압력으로 하도록 권고를 하고 있고요. Như mọi người có thể thấy là như hàng quý thì cũng sẽ phải kiểm tra xem là mình sẽ phải làm sạch bụi bẩn rồi làm sạch các cái phần không khí đi vào. 그다음에 서버나 오퍼레이터 로커 스테이션에서 메인 그 CPU 로드도 80% 이하로 유지를 하고 메모리도 10% i하로 này 유지를 cũng phải 권고하고 있습니다. sự giám sát sử dụng là lúc nào tải CPU của mình cũng phải nhỏ hơn 80%. 네, 이것은 터치 패널을 우리가 많이 사용하고 있는데 Rồi hàng quý mình cũng phải điều chỉnh Vậy 터치하는 부분에 của mình. 터치하는 부분에 1mm 이내에서 터치가 되도록 Các 그렇게 cái đoạn điều 권고를 khiển 하고 cảm 있습니다. ứng thì bao giờ sai lệch của nó cũng phải để là nhỏ hơn 1 mm. 다음 하드웨어 부분에 있어가지고 인터넷하고 네트워크 디바이스 부분에 있어가지고 Thì internet công nghiệp cũng như là thiết bị mạng là những cái phần kiểm tra bây giờ hàng ngày, hàng tháng, hàng quý như nào cũng đã có trên mạng. 내가 패켓 로스 이런 것들도 트랜스퍼 되면서 어떤 패킷 로스 이런 것들도 0.6% 이내 유지할 수 있는 거 같습니다. thì bao giờ mình cũng phải để điều chỉnh của nó là dưới 0.1%. 파워 서플라이에 대해서도 이렇게 Cả phần cung cấp điện, 방전시험을 하도록 권고를 하고 있습니다. cấp điện hàng ngày, hàng tháng thì cũng có những cái phải điều chỉnh. 그럼 시스템 소프트웨어에 대한 관리, Rồi cả phần mềm, ví dụ như phần mềm hệ thống này, 로직 파라미터에 대한 관리, rồi quản lý cái logic cũng như là quản lý điều khiển cái thông số của mình. 이런 외부 그 PLC나 MES 같은 외부 기기의 어떤 그 통신도 체크를 해야 됩니다. Mình cũng phải lúc nào cũng phải kiểm tra cái truyền thông dữ liệu cũng như là tích hợp trên hệ thống của mình. 그다음에 전자 기기이기 때문에 온도와 습도가 굉장히 Như 중요한데요. thầy vừa nói là mình cũng phải Không, kiểm tra về môi trường cũng như là an toàn, rồi giữ nhiệt độ là ở 18 cho đến 25 độ C, rồi có độ ẩm là 40 đến 60%. 아까도 말씀드렸지만 항원학설도 이용해가지고 온도와 습도를 이 정도 항상 유지가 될 수 있도록 유지가 돼야 됩니다. 해야 됩니다. Nên là lúc nào mình cũng phải giữ được cái nhiệt độ theo quy định như là trên bảng phải có ghi cả. 그냥 기타 패스워드 업데이트도 3개월에 한 번씩 해야 되고요. Rồi password mật mã của mình cũng phải update 3 tháng một lần. 어쨌든 DCS는 이 발전소의 두뇌입니다. 두뇌. 그렇기 때문에 항상 최상의 관리를 해주셔야 되고 DCS là một trong những cái bộ phận rất là một cái phần quan trọng gần như là đầu não, nên là lúc nào mình cũng phải để ý và kiểm tra thường xuyên. 예, 전자설비도 되어 있기 때문에 그에 맞는 관리가 필요합니다. Lúc nào cũng phải mình cũng phải quản lý nó phù hợp với các quy trình. 아까 말씀드린 이제 그 계획 예방경기 때 우리가 외주를 통해서 전문 업체에 이제 보내는 그 설비 중에 하나는 서브밸브. Một trong những cái bộ phận mà thầy nói là mình phải gửi ra bên ngoài để kiểm tra kiểm định ý, thì nó là cái van servo là một trong những nơi mà là một trong những bộ phận mà mình phải gửi đi để kiểm tra.
소밸브가 유압을 이용해서 구동을 하는 거기 때문에 nó cái van servo này nó sử dụng áp lực của dầu để vận hành. 네, 그리고 아주 미세한 설비 중에 하나입니다. Nó là cái thiết bị mà phải điều chỉnh rất là tinh tế. 그 내부에 오일 누유가 있다는 그러면 오동작을 하기 때문에 Chỉ cần có hở dò dầu một chút ở trong cái van này thì nó cũng có thể là vận hành sai. 현장에서 정비하는 건 거의 힘들고요. Thế nên là cái việc mà mình bảo trì cũng như mình kiểm tra ở hiện trường thì nó khá là khó. 그 전체 그 시간이 5년 이상 되면은 이 전체 일부를 항상 그 외부 전문기관 의뢰해서 수리를 하고 그거마다 다시 설치하는 그런 식으로 정비를 해야 Thường 됩니다. là cái van servo này thì nó khoảng khi sử dụng 5 năm thì sẽ phải gửi toàn bộ đi ra bên ngoài để mà kiểm tra cái hệ thống van này. 뭐 저희 그 한국에서는 이런 식으로 이제 메인테넌스 아이템으로 등급을 매겨서 이런 식으로 관리를 하고 있고요. Ở Hàn thì họ sẽ có cái đánh giá bảo trì này, nó sẽ tùy theo cấp độ. 그러니까 이 Có thể 등급은 đến từ cấp 1 đến cấp 5 nữa. 이 등급 서버앱을 어디까지 분해해서 확인할 거냐. 정비업체 입장에서는 그게 돈이기 때문에 이런 식으로 등급을 매겨서 관리하고 있습니다. Thì tại vì là kiểm tra ấy, thì là tùy theo cấp độ mà tiền nó sẽ khác nhau. Khi mà mình gửi đi kiểm tra ấy, thì họ sẽ đánh giá theo từng cấp độ để mà kiểm tra cái van này. 그리고 서버앱가 아까 말씀드린 유압에 의해서 구동되는 거기 때문에 설치할 때도 항상 이렇게 체크를 해서 Thế là bởi vì cái van 설치를 해야 됩니다. servo này là cái van sử dụng áp lực từ dầu để nó điều khiển đấy. Thế là khi lắp đặt của nó cũng phải lắp đặt rất là cẩn thận. 물론 오일 클래스 같은 경우에는 이제 기계에서 관리를 하기 때문에 계측에서 하면 안 된다면은 이런 식으로 오링이랄지 볼트 사이즈, 그다음에 립 같은 그런 계측기를 체크를 해야 됩니다. Mình sẽ phải kiểm tra vòng chữ O này, rồi kiểm tra cấp dầu hoặc là kiểm tra xem dầu có bị rò hay không. 여기에 지금 bên những vùng hiểu nói những hiểu quá về lý của bán sắc bố đấy của hiểu lý lực đấy, nhưng mà như thầy giải thích lại một lần nữa sáng đâu Nguyên lý của cái van servo này đúng không? Van thủy lực này đúng không? servo 배우는 그 운영 뭐지? 정비하는 아니요. 작동 원리는 알고 있어요. 서버앱을 알고 있긴 하는데 조금 더 알고 싶어서. 이게 그림이구나. em hồi ngoài slide rồi. Đây là cái hình ảnh của cái van mà nhận ra. 우리 그 터빈 발효 컨트롤 시스템이 이런 식으로 페이퍼가 되어 있는 거고요. Nó sẽ có cái hệ thống control nó sẽ được vẽ thành cái biểu đồ giống như bên đó. 이것이 디맨드 시그널, 커맨드 시그널하고 Nó sẽ có tín hiệu command này. 피드백 시그널을 Xong rồi nó sẽ có tín hiệu feedback như tín hiệu trả 피드백 lại. 시그널은 에라 시그널이 서버앱과 이제 Xong rồi nó sẽ 서버앱 앰플리파이어가 있고 nó sẽ đến cái arrow. 하나 해야 제가 말하고 그래야 들려요. 그분들 sẽ có trả lại tín hiệu feedback ấy, xong rồi từ cái đó nó sẽ quay ngược lại là error signal là những cái tín hiệu sai. 그 에러 시그널이 굉장히 미세하기 때문에 그 신호를 증폭시킵니다. Bởi vì là cái tín hiệu sai thì cái error signal này là cái tín hiệu rất là nhỏ nên là mình sẽ phải phóng đại cái tín hiệu nó lên. 그 신호에 의해 서버앱과 이제 제어가 컨트롤하는 겁니다. Thì 컨트롤하는 cái tín 겁니다. hiệu đấy thì cái servo, cái van servo này nó sẽ điều khiển. 네, 그 밸브에 그 서버 밸브에 의해서 실제 액추에이터가 움직이는 겁니다. Thì từ lúc đó bố vào gì? 액추에이터가 구동기가. Thì lúc đấy là đến actuator là cái bộ chuyển động thì nó sẽ vận động. 예. 지금 여기에 지금 그 서버 밸브의 구동 원리가 나와 있는데요. Đây ở phía dưới là sẽ có cái phương thức hoạt động của cái van thủy lực. 서버 밸브에는 여러 가지 양쪽 코일이 있습니다. Ở hai bên là sẽ có hai cái cuộn, hai cái coil. 예, 코일이 있어가지고 이 신호에 의해서 서버 밸브 이 컨트롤 신호가 Nó từ cái tín hiệu á, từ cái tín hiệu mà được phóng đại ra thì nó sẽ chuyển vào cái van này. 이 신호에 의해서 양쪽에 가해지는 자력의 차이가 있습니다. Tùy theo tín hiệu này mà hai cái bên cái cực
코일의 자석의 차이. 자석 cái gọi là gì nhỉ? 그 자석 그 Chả 힘이니까. thấy một cái câu 뭐라고 해야 되지? Điện từ của hai bên coin này nó sẽ khác nhau. Này, 예. 자석 이 자석에 의해서 이 아마추어가 움직이는 거거든요. thì khi mà hai điện từ khác nhau thì nó sẽ có một cái thanh ở giữa là để điều khiển thì nó sẽ chuyển động. 그러면 이 아마추어에 의해서 이 플랫퍼가 움직입니다. Từ cái thanh đấy thì có cái trục ở bên dưới nó cũng sẽ chuyển động theo. 이 플랫퍼가 움직이면서 이게 스풀. 노란 게 스풀인데요. 이 스풀이 움직이면서 스풀은 뭐예요? 그냥 이 스텝 응시야. 안에 움직이는 장치. 스풀. 이게 스풀. Đó là cái spool này. Khi mà cái trục này nó chuyển động thì hai cái spool nó giống như là hai cái khe này nó sẽ chuyển động theo ạ. 예, 이 스풀이 움직이면서 여기에 오일 흐름이 이제 바뀌는 거죠. Khi mà cái spool cái khe này nó chuyển động thì cái lượng dầu đó nó cũng sẽ hai bên nó cũng sẽ thay đổi. 그리고 이 스풀이 움직이면서 여기 오일 나가는 양이 바뀌니까 그 밸브가 액체가 움직이는 거고요. Khi mà cái lượng dầu chảy ra của hai bên nó khác nhau ấy, thì nó sẽ tạo thành cái hoạt động cho cái accelerator là cái bộ chuyển động kia. 또 이거 움직이면서 발생되는 그 오일 유압 변화가 Khi mà cái áp lực của dầu á nó khác. 이쪽으로 피드백 되면서 Khi mà áp lực của dầu nó thay đổi thì nó sẽ đưa lại feedback lên bên trên. 이 플랫폼의 정상 위치에 고정하게 됩니다. Thì ở bên trên khi mà lượng dầu nó thay đổi thì cái trục ở giữa này nó sẽ không chuyển động nữa. 네. 그래서 여기 지금 노즐이 있는데 이 노즐의 그 어떤 힘의 차이에 의해서 플랫폼 위치가 정해집니다. Ở hai bên là có hai cái thanh giữ là để giữ cái trục ở giữa nó có chuyển động hay không ạ. 결국은 전기적인 힘과 유압의 힘이 Nó sẽ vận động tùy theo là cái áp lực của dầu đi ra và dầu đi vào, cái dòng dầu đi ra với cả là cái điện từ ở cả hai cái cuộn, hai cái coil ở bên trên để nó vận hành cái van này. 두 개가 일치되는 위치에서 이제 이 플랫폼은 위치를 유지하게 됩니다. Khi mà nó hai cái điện từ hoặc là cái áp suất dầu nó như nhau thì cái trục ở giữa là nó sẽ thẳng, nó sẽ không di chuyển. Khi mà có tín hiệu vào và hai cái điện từ mà nó khác nhau thì nó sẽ làm cho cái van này cho cái trục này chuyển động, dẫn đến là dầu nó chuyển động thì cái van này nó sẽ hoạt động. 됐습니까? Mọi người có hiểu không ạ? Giống hay là tín hiệu điều khiển tới hai con giấy hay là ở đây có hai con cõi ấy, thì tín hiệu điều khiển hai con cõi nó là giống nhau hay là khác nhau, và nếu mà mất một con thì có điều khiển không? 그 코인 두 개 있잖아요. 네. 그 코인 두 개 똑같은 코인이에요? 코일이 같은 거냐고요? 네. 아니 이쪽에 있는 코일하고 이쪽은 분리가 돼 있죠. 아니 같은 종류의 네, 같은 종류. là một loại coin. 만약 한쪽이 고장 나면은 작동은 안 되죠. 한쪽이 고장나면은 한쪽만 이게 움직이기 때문에 Thì ố 작동. 영역공할 수 있습니다. Nếu mà nó bị hỏng một bên coin ấy, thì là một bên không chuyển động được và chỉ có một bên thôi thì là nó sẽ hoạt động sai. Và những cái coin này là coin giống nhau. 됐습니까? Giống kiểu như giống như họ là giống kiểu như giả sử mình tăng từ 0% ấy, thì nó gửi dòng như thế nào mà mình giảm từ 100% xuống 50% thì dòng nó sẽ cấp ngược lại hay là nó giá trị từ 0 đến 20. Nghĩa là em đang để tín hiệu vào là 100%, xong rồi sau đấy là muốn hạ xuống 50%. Hay là như nào? Thì là đầu tiên họ thấy là tín hiệu cấp vào đó là tín hiệu điều khiển là dòng hay là áp này. Nếu mà dòng thì 4 đến 20 là giống như có thể đổi, nếu áp có thể đổi chiều áp hay là khi mà tăng độ mở hoặc giảm độ mở có đổi chiều dòng điện hay không? Chị vẫn không hiểu hỏi đây là Cái lần thì hỏi thấy là cấp vào đó là điều khiển bằng dòng hay áp? Dòng điện hay là điện áp? Điện áp. điều khiển bằng dòng điện hay là điện áp? Đúng rồi, sử dụng phải có hai loại cái đó. 이게 그 전류로 그 작동되는지 아니면 전압으로 작동되는지. 전압이 전류고 전류가 전압인지 그걸 Và dòng điện hay là điện áp thì thầy bảo là nó cũng như nhau. 이게 아마 이 코일 제 기억에 한 120V 정도 될 겁니다. 전압 120V 되고 Cái coil của nó là điện áp của nó là DC.
기억이 안 나네. 120 V điện áp. 근데 그게 전압이나 전류나 큰 저희가 의미가 없는 게 전압이 있으면 전류가 흐르는 거고. Tại vì thầy vẫn đang không hiểu câu hỏi. Hỏi Đúng vấn đề rồi, chỉ là đúng không rồi. điện, tức là có điện, có dòng điện thì là sẽ có điện áp. Thì tại sao hỏi như thế này 그러니까 변화되는 것은 전압 고정돼 있고 아마 전류가 움직일 겁니다. 전류가 변할 겁니다. 다시 질문을. thì hỏi thì thay từ đấy là cụ thể hơn nhất là như từ muốn tăng từ 0 đến 100% đi thì Tăng mình từ cấp 0 đến 45% của cái van này đúng không? 100 Tăng từ 0 đến 100%. thì nó sẽ cấp trong là 420 mA hay là cấp điện áp từ 0 đến 14 chẳng hạn kiểu. Và highlight Dòng dòng điện nó từ 4 20 mA. 4 Điện đến áp 20 20 ampere. mini ampere. Mini ampere. Và điện áp là từ 0 đến 10 V. 10 V. Ok là tôi cũng có là 4 đến 20 ampere hay là 0 đến 10 V gì đúng không? Ok hiểu rồi. 이게 예를 들어 밸브가 0에서 100% 열려고 하면은 전류 이게 뭐 0에서 10 뭐가 20mA 아니면 뭐 0에서 10V. 아, 4에서 20mA. 네, 4에서 20mA냐 얘에서 5V냐. 아니 네, 0에서 10V냐 이렇게 궁금하다는 거예요. 아, 그건 이제 기억 못하겠네. 아, thầy không nhớ. 그건 기억 못하겠어요. cho con là nếu mà khi mà mình muốn mở bán từ 0 đến 500 thì tức là mình sẽ cấp nguồn vào một gói bên tay và bên kia sẽ giảm nó xuống, một bên tăng một bên giảm thì lúc đấy là mới bắt đầu có sự nhân lực để đi được chi được cái cục đúng không? 그 궁금한 거는 0에서 100% 밸브 열려면 코인이 양쪽에 달라야 되잖아요. 그럼 한쪽은 이제 많이 들어가고 한쪽은 전류가 작게 들어가는지 기억 잘. 그건 좀 내가 확인하고 다음 시간에 하니까 좀 확인이 필요한 것 같아요. Cái này thầy kiểm tra lại chính xác về cái kiến thức nhé. Xong rồi thầy sẽ báo lại với mình. Cái này theo mình biết là của nó điều trên đôi dòng. Còn tất nhiên có điện áp với có dòng thì đúng không? Nhưng thì được dòng thì phần chính cái nhà máy nó điều trên đến 60 mA từ âm 60 đến 60 mA có nghĩa là nó đa chiều thì một bên là sẽ điều khiển dương, một bên là điều khiển âm. Để Để giống như là một bên là hút, một bên là đẩy. nó giống như cái nam châm hả? Đúng rồi, nó tạo thành nam châm từ trường mà tạo thành nam châm cái đi van cũng là cái tạo thành cái nam châm, còn ở cuộn dây là tạo từ trường. Thì một bên là đẩy, một bên là sẽ hút và khi mà mất một bên á thì nó có điều khiển được nhưng độ đáp ứng nó sẽ kém hơn. 그러니까 아마 본인 여기 지금 여기 보니까 이 프로젝트가 있는 시간에 따라 변화한다고 되어 있네. nó sẽ tùy theo ở theo bên dưới ghi là nó sẽ tùy theo dòng điện, nó sẽ theo dòng chứ không phải là do điện áp. 여기 보시면은 프로젝트가 빌린 시간에 따라 변하고 Đúng rồi, là cái dòng điện nó sẽ ảnh hưởng đến cái từ trường của cái coin. Nó sẽ điều chỉnh cái từ trường của hai cái coin này. Là do là điện là dòng điện chứ không phải là điện áp. Còn chới lưu mình có trong đúng rồi, là do Rồi thì cách tiếp cận nó cuộn dây nó có hoạt động hay không? cái đà van này có hoạt động hay không hay là nó lỗi hay là gì cái van như thế nào? kiểu cả sự cố mà hay gặp cái van này đúng không? 이게 그 고장 이 밸브 관련된 고장 사례를 봐요. 뭐 어떻게 잘 작동하고 있는지 아닌지 어떻게 검사를 하고 그리고 얘는 고장하면은 어떤 경우에 제일 많이 고장나는지. 사실 이 밸브는 우리가 현장에서 만들 수 있는 밸브가 아닙니다. 왜냐하면 이것은 전문 기관에서 냈는데 이 서브 밸브를만 취급하는 전문 업체가 있어가지고 거기서 모든 시험을 해가지고 예를 들어가지고 안에 như thầy vừa nãy thầy có nói thì là cái van này nó không sử dụng nhiều ở nhà máy nhưng mà đặc biệt nó lại là cái van rất là nhạy cảm nên là thường là phải gửi đi ra bên ngoài để mà kiểm tra các cái cơ quan, nghĩa là cái gọi là gửi ra bên ngoài chứ không kiểm tra ở hiện trường. 이 걔네들이 그 공장에 가면은 모든 기계적 정밀적 시험을 통해서 그 특성을 이 서브 밸브의 제어 특성을 다 뽑아냅니다. Lúc đấy thì ở như ở Hàn Quốc cũng vậy là họ sẽ gửi đi một cái trung tâm chuyên để kiểm
kiểm tra các cái loại van này và họ sẽ có kiểm tra các cái thông số để đưa ra là van đã có hoạt động tốt hay không. 그런 다음에 이제 이 소프트웨어 내에 있는 어떤 오링이랄지 이런 그 부품이 어디가 문제가 있다 이제 이렇게 해서 보고서가 들어오면 그럼 우리 사용자 입장에서는 우리가 내 실제 내용을 잘 알 수가 없기 때문에 대부분 그냥 그 전문 기관에서 그 như 나온 thì 결과들을 수리를 ở 할 Hàn 수 Quốc 있는 cũng 거예요. vậy là họ sẽ gửi đi cơ quan kiểm định, sau đó thì sẽ dựa trên cái báo cáo cơ quan kiểm định là để xem có thay thế bộ phận nào bên trong hay là thay thế mới cái van, thì là họ sẽ thông qua một bên để họ kiểm định cái van này. 현장에서 이걸 그러니까 이런 그 플래퍼와 예를 들어 이런 플래퍼와 노드사의 관계가 굉장히 중요한데 이건 현장에 많이 쓰는 것들이 아니에요. Thì thường là cái van này là cô chỉ cần cả cái trục này, một cái sai sót ở trong cái trục này thôi là nó cũng ảnh hưởng đến cả cái van và nó rất là khó kiểm tra được tại hiện trường. 내부 오일 누유까지 다 체크해서 Và nó phải kiểm tra là bên trong có bị dầu hay không, rồi có vấn đề gì liên quan đến áp lực dầu bên trong hay không nữa, nên là nó 걔네들이 보고서를 khá là khó để kiểm tra ở 줍니다. hiện trường và cơ quan kiểm định họ sẽ gửi cho mình một cái báo cáo cụ thể về cái van của mình. 그래서 현장에서 사실은 이게 매번 이게 주기적으로 교체를 하기 때문에 부정한 경우는 저는 한 5년, 5, 6년 하는 동안 한 번도 부정한 적이 없었어요. 근데 매번 이렇게 그 전체 일부를 항상 이렇게 공장에 보내가지고 수리를 해서 사용하기 때문에 Theo kinh nghiệm của thầy những năm thầy làm việc ấy, thì cái van này bao giờ nó cũng có thời hạn là 5 năm mình sẽ phải kiểm định cũng như là phải gửi đi sửa chữa một lần, thế là chưa bao giờ nó bị hỏng trong vòng 5 năm cả. 특별히 현장에서 5 năm là mình sẽ phải kiểm định cũng như là phải sửa hoặc là phải thay nó một lần. 현장에서 이제 그 설치를 할 때 실제 블록하고 저 소프트웨어하고 같이 연결되는 부위에 오링이 들어가는 구멍이 오링이 들어가는데 그런 오링이 잘못돼서 오일이 누유된 적이 있었으면 실질적으로 소프트웨어 자체에 문제가 있는 거예요. Thường cái van này ví dụ nó sẽ có lắp cái bên ngoài của một cái O-ring, cái vòng chữ O của nó thì có thể hỏng cái bộ phận đấy rồi, còn cả cái van này thì hỏng thì thầy chưa thấy bao giờ. Thì cái khi mà nó vận hành mà nó không điều khiển được, nó hư hỏng ấy, thì mình tiếp ca cơ bản như nào để mà đánh giá được cái phần nữa thì Mà nghĩa là làm sao biết là đang vận hành và nó hỏng đúng không ạ? họ thì cơ bản tiếp ca như thế nào? 그 만약에 운전하고 있는데 얘는 고장 났어요. 그럼 어떻게 알 수 있어요? 얘 고장 나는지 아닌지. 밸브가 저쪽에서 디맨드 시그널을 줬는데 밸브가 그만큼 안 움직이면 예를 들어가지고 저쪽에서 디맨드 시그널을 얘 밸브를 50% Nó sẽ 열어 có cái demand signal, cái tín hiệu demand khi quay ngược lại cái phòng điều khiển á. 50%가 열어라 줬는데 얘가 30%만 열었다. Ví 그럼 dụ như 소프트웨어 là 문제가 있는 mình 거죠. đặt giá trị là phải mở van 50%, nhưng mà bao giờ nó cũng có giá trị feedback trở lại với cả là hệ thống điều khiển của mình mà nó chỉ có mở được có 30% chẳng hạn. 그런 Để 경우에는 giá là nó đang có vấn đề. 그런 경우에는 그 부분을 오일을 차단하고서 밸브를 닫은 상태에서 소프트웨어를 스페어로 교체하는 최선의 방법입니다. Như ở Hàn là ví dụ có trường hợp để trong trường hợp đấy là thì họ cũng có một cái gọi là thiết bị phòng bị, tức là nếu để trong trường hợp mà nó bị hỏng thì mình sẽ thay nó trước, thì thay vào cái thiết bị phòng bị, sau đó thì mình sẽ đem đi để sửa. 됐습니까? 또 다른 질문. Như con có câu hỏi gì thầy không ạ? Về phần này không ạ? Con muốn hỏi nên ở phần tạm PID ấy. PID Có PID của tổng thì nó sẽ có một quá trình xác định các thông số hàm PID ấy, thì quá trình gọi là turning PID thì quá trình chắc sở là như thế nào? Turning PID của mình để thầy mở lại cái phần PID. Đây đúng không? Nó xác định các thông số để đọc cái chuẩn ấy, thì nó sẽ có quá trình là turning PID ấy. Thì quá trình đó nó là như thế nào? Quá trình turning 토닝 PID, tuning 아마 튜닝, 네. 네, 튜닝 PID. tuning PID 그 tuning PID 어떻게 하는? 튜닝 PID를 어떻게 하느냐? thay đổi cái thông số. Cặp PID là đấy thì thông thường cái đầu tiên là nó sẽ chính xác hơn.
Tại quả trứng nó cũng là mình sẵn kiểu sẵn kiểu đấy đó. kiểu như Nó nó đang đang dài kiểu qua quá trình chạy cái tên mình nó sẽ xác định một cái thông số chuẩn, vì trước đó mình đưa ra nó sẽ chuẩn, nhưng qua quá trình một chút thì lúc đó nó mới xác định được cái số thông số nó không có hệ số cặp P là gì, cái D để làm cho cái hệ thống khớp. để nó khớp, để nó hiệu suất cao nhất. Đấy, Đúng không? và anh muốn hỏi là làm sao để xác định được cái thông số đó. Ok. nó đang theo nó thực tế là thực tế các thủy sư 운전하다가 자기 적합한 그 수치를 찾는 과정이잖아요. P가 얼마나, I 얼마고, D가 얼마고. 그걸로 앞으로 그렇게 운전은 vì nếu như trong cái tập lớn là chúng em chỉ có thấy được 3 thông số đó thôi, nhưng không biết vì sao lại có 3 thông số đó. Nghĩa có thông số về P, về I, về D đúng không? P, I, D nhưng mà không biết là vì sao lại có vì sao? Cuốn trình đó. 이거 여기서는 P가 얼마고 I 얼마고 D 얼마고 나와 있는데 근데 그 숫자를 어떻게 구하는지 모르는 거예요. 그래서 그 숫자를 구하는 게 궁금하다는 거예요. 숫자를 구하는 거. 네. 그건 될것 같은데. còn vì sao không phải là số khác mà là số đó. lại là số đó đúng không? 왜냐면 왜 다른 숫자 아니고 그 수치인지 이제 궁금하신 거예요. 그래서 설계할 때 지금 이미 그 저격도 설계할 때 이 값이 지금 정해져 나온 거거든요. 이 값을 이게 저격도 설계할 때 이게 제가 지금 일반적인 놈이 그럴 수밖에 없는데 Là thầy thường là khi mà setting đúng không là mình đã có cái giá trị P, I, D này sẵn rồi đúng không? Nhưng mà em tìm hiểu quá trình từng mình 그 타입값을 조절하기 위해서 원래 제어값 조절하지 않는데 근데 이게 이제 예를 들어 오버슈트가 심하다 아니면은 목표값 조절을 못한다 그럼 이런 경우에는 이제 목표값 조절하기 위해서 우리가 아까 저기 I 값을 조절한다고 했잖아요. 이때는 이제 K I 값을 조절해주고 그다음에 그 빨리 조절하게 하려면 D 값 K D 값을 조절해주고 이것은 그 제어의 특성을 제어계획을 설계한 사람이 그 값을 정한 거지. 그걸 여기서 어떻게 같이 어떻게 조율했냐는 되게 힘들 것 같은데. Thầy bảo là thầy cũng không nhớ rõ là cái công thức tính đấy như nào, nhưng mà đúng là cái công thức ID này là để ví dụ như là vừa nãy thầy có giải thích ý, là muốn nó lên nhanh ý, thì là mình điều chỉnh cái giá trị D, còn muốn nó về gần lại cái giá trị mà mình setting ban đầu thì mình điều chỉnh cái giá trị chữ Y này, và cái này là sẽ tùy thuộc vào cái người setting cái hệ thống điều khiển cho mình ngay từ đầu. Thì nếu mà muốn biết chính xác là tại sao bọn em muốn biết chính xác là tại sao là các số đấy đúng không? Thì chị bảo chị sẽ nhờ thầy là tìm tài liệu để biết là tại sao em có số gì đấy chính xác đấy nhé. Thì bây giờ hiện tại thì thầy không nhớ. và thường thường nếu mà tìm kiểu để tìm cái đấy nó họ chắc sẽ có một phần mềm chuyên dụng cho được bọn em biết đúng không hay như thế nào? 그러면은 지금은 생각을 안 하시는 않는데 이제 그런 자료가 있어요. 아이 어떻게 구하는지 내가 한번 찾아보니 네. thầy sẽ tìm xong rồi thầy sẽ gửi cho thầy biết là nó sẽ có cái tài liệu để mà tìm được giá trị của sẽ xong rồi gửi cho chị, xong chị sẽ gửi lại cho. Chị em hỏi chút ạ, nãy thầy vừa bảo là nếu mà chỉ sử dụng cái bộ PI ấy thì là cái thời gian đáp ứng mục tiêu của mình nó sẽ dài. Nhưng mà hầu hết ở trong các điều khiển công nghiệp ấy, thì nó dùng PI là chủ yếu PID thì nó sử dụng ít hơn, tại vì PID nó sẽ dùng nó nhạy với nhiễu ấy, chỉ cần một số cái bộ điều khiển mà gọi là cần độ chính xác cao thì nó dùng PID, còn đa số là dùng PI. Thế em hỏi là nếu như mà cái PI ấy mà mình muốn thay vì thời gian quá dài đúng không? mình cài đặt nó thời gian ngắn lại thì nó có ảnh hưởng gì đến cái bộ điều khiển không? 이 친구는 원래 그 제일 많이 여기도 많이 PE 많이 제일 많이 사용하고 PID는 이게 좀 이게 왔다 갔다 많이 하잖아요. 빨리 되긴 그 시청값이 빨리 되긴 하는데 근데 많이 왔다 갔다 오버스는 많이 하니까 그래서 PE 많이 하는데 시간 많이 걸려요. 그러면 시간 조금 줄이면서 운전해도 뭔가 문제가 있는지 없는지 측정해서 시간을 줄이게끔 운전하면은 그게 문제가 생기지 않겠는지.
계통에 요동을 주냐 안 주냐. 그러니까 제 생각에 이런 식으로 이제 T신호만 가지고 하다가 다른 I신호나 D신호를 주면 이제 제어가 흔들리잖아요. 그럼 다른 그 옆에 있는 계통까지 영향을 주겠죠. 그러니까 물이 항상 이렇게 일정하게 흘렀는데 갑자기 이제 다시 PI 제어한단 말이에요. 그러면 이게 물이 물이 계속 이렇게 흔들리다가 정상 찾아갈 거라고. 그러면 이제 그 계통에 영향을 주겠죠. 그것을 이미 다 제어 계통 설계할 때 그것까지 다 고려해서 그렇게 설계가 되기 때문에. Thực ra là nếu mà mình mà điều chỉnh ý, để giá trị để cho nó về cái giá trị mà mình setting mong muốn ấy, mà nhanh ấy, thì nó sẽ có thể nó ảnh hưởng đến cả hệ thống khác. Bởi vì ngay khi mà setting ban đầu thì họ đã setting được một cái con số chính xác an toàn nhất để cho cả hệ thống nó hoạt động với nhau rồi. Nếu mà mình tự điều chỉnh để nó khác biệt với cái số setting ban đầu thì có thể nó ảnh hưởng đến cả hệ thống khác. Theo thầy là như thế. Nếu mình có ảnh hưởng. có ảnh hưởng, nó sẽ có ảnh hưởng. 예를 들어 밸브가 이렇게 서서 이렇게 있단 말이에요. 근데 이제 PI를 넣어버리면 밸브가 흔들었다가 갈 거라고, 밸브가. 그러니까 처음에 서서 열렸는데 PI 제어를 해버리면 옆으로 왔다 갔다 하면 제어가 된단 말이에요. 그러면 이제 그에 따라서 물이 흐르는 게 흔들리는 거니까 다리 계통이 Giống như ví dụ cho việc là mở van nước đi chẳng hạn, đáng nhẽ nó phải mở từ từ để nước nó đi từ từ đúng không? Nhưng là nếu mà mình thêm giá trị đang dùng pi, nó đang từ từ này, PI nó nhanh, em setting nó nhanh lên ý, thì chắc chắn là nó sẽ rung như thế này. Và đường nước nó cũng sẽ rung theo, thì tức là nó cũng sẽ có ảnh hưởng. Ý là chị có bảo là tại vì cái phần Y ấy, cái Y là phần tích phân ấy, thì nếu như mà cái giảm cái thời gian xuống ấy thì cái độ vọt lố của nó sẽ bị so với điểm mục tiêu ấy nó sẽ bị lớn ấy. Thì đó, ý là có phải vậy không ạ? Không, đây đúng không? KI đúng không? Em tăng KI lên để Ý là thời gian giảm KI đúng không? như là khi mà mình giảm cái thời gian xuống thì có phải là cái độ vọt lố so với mục tiêu nó sẽ độ cao lên như này đúng không? Dạ. KI 있잖아요. 높이면은 얘도 이렇게 올라가는 거예요. PI 값을 올리면 빨리 정답이 나는 응답을 하지만 오버슈트가 커지는 Đúng 문제가 rồi, đúng 있어요. rồi. Tức là thầy bảo đấy, em tăng cái này lên đúng không? Thì nó sẽ như này. 네. 그러니까 이게 항상 제어 계통에서 오버슈트 얼마까지 허용을 하냐 이런 것도 Nó còn tùy theo cái hệ thống điều khiển của mình là mình over đang để chế độ setting over lên trên là như nào. Nếu mình quá cái để over đấy là chắc chắn là sẽ có ảnh hưởng. 그런 것들을 찾아내는 가장 최적으로 제어하는 것을 찾아내는 게 바로 최적 제어라는 거예요. Thế là cái giá trị mà nó setting người ta đưa cho em ban đầu thì là giá trị gần như là hoàn hảo để không bị ảnh hưởng hệ thống thôi. Còn để làm nào để tính cái PA, P với rồi I với D này thì thầy sẽ tìm tài liệu nhé, xong rồi thầy có gửi cho chị thì chị sẽ gửi lại cho. chị ơi em hỏi chị ạ. Nghĩa là Sao chị nói bình thường ấy là lúc mà mới ấy, thiết bị mới ấy, thì KPK IKD đấy là bên nhà xuất ấy họ setting hết rồi. Nhưng mà sau một thời gian vận hành ấy thì là thiết bị nó bị nhờn, bị mài mòn các thứ này kia ấy, thì độ chính xác nó không còn được như trước ấy. Thì bên em ấy có cách nào để chỉnh mấy cái đấy không, hay là phải gửi cho bên nhà sản xuất để 예를 들어 뭐 처음 운전할 때는 당연히 뭐 PID가 다 설계하는 사람들 다 정확하고 최적화하게 하는데 운전하면서 얘는 밸브를 뭐 작동하면서 또 잘 작동 안 될 수도 있고 나중에 튜닝해야 되잖아요. 튜닝은 본인이 할 수 있는지 아니면 거기 설계사한테 얘기해서 해야 되는지. 한국 튜닝은 어떻게 돼요? 튜닝은 이제 좀 전문가가 해야 돼요. 여기도 지금 여기도 시운전 있잖아요. 네. 시운전이 끝나면 이제 보일러하고 터빈하고 바란스랑 다 맞춰야 되고 이런 튜닝 작업 다 해야 돼요. 그 좀 이게 계통에 대한 감이 좀 있고 그런 사람들이 튜닝 작업을 해줘야 돼요. 다른 전문가가 cái đấy là sau này người ta gọi là tuning đúng không? Thì là cái tuning này thường là phải có chuyên gia. Và như ở bên Hàn Quốc cũng có chuyên gia để làm cái tuning như này. Theo chị nhớ là ngày xưa các bạn đi học ở Hàn Quốc ấy có tài liệu về tuning đấy. Nhưng mà em có quen bạn nào mà đi học ở Hàn Quốc về cái đợt vừa rồi á, các bạn sẽ có tài liệu về tuning đấy. 단순한 히타제 이런 것들은 할 수 있어요. 근데
실제적으로 뭐 유체를 갖다가 제어한다든가 이런 경우에는 조금 전문가가 하는 게 맞다. Thường là sẽ có chuyên gia và nó sẽ có cái cách phân tích về việc làm thế nào để tuning. Mình có đưa cho các bạn được trước khi Chị nhớ là ngày xưa ở bên Hàn, tại vì chị có dịch ở bên Hàn là có một cái tiết học về tuning thì các bạn sẽ có tài liệu liên quan đến tuning đấy. 지금 튜닝 작업은 당연히 전문가가 하는 게 맞다. Đúng không? Thường là bên Hàn họ cũng sẽ có chuyên gia riêng để tuning hệ thống. 수업할 때 tuning 수업 있었는데 잘 물어보라고 했어. chưa biến khỏi. 네, 터빈 쪽에 관련되는 바이브레이션 모니터링 시스템에 대해서 전문가 쪽 의뢰를 해서 어떤 점검을 지금 하고 있고요. Cái hệ thống kiểm định về rung thường là cũng sẽ cái monitoring về rung cũng sẽ gửi đi lên chuyên dụng để họ 네, 터빈 바이브레이션 모니터링 디바이스들이 이렇게 많습니다. có rất là nhiều cái bộ phận ở trong cái monitoring về độ rung này. 네, 그리고 같이 바이브레이션 프로브, 뭐 스피드 트리거, 뭐 여러 가지가 설치가 되어 있는데요. Có rất là nhiều bộ phận ví dụ như là đầu giò giãn nở, đầu giò cận, rồi các cái bộ phận ở trong cái thiết bị giám sát rung. 보통 터빈 쪽에 관련된 대책자 하시는 분들은 좀 짬밥이 좀 있는 사람들이 많이 하죠. Thì cái bộ phận giám sát rung này ở tua bin thì chắc ai mà từng làm kỹ thuật ở trên tua bin thì sẽ biết những cái bộ phận này, đúng không? 근데 이런 것들은 조금 그 미세한 조정이 필요하고 튜닝이 필요하기 때문에 조정이 좀 필요하기 때문에 강한 전문기관에 의뢰서 하는 게 맞습니다. Cái này nó cũng thế là nó sẽ là một cái bộ phận khá là nhạy cảm và nó cũng sẽ phải tuning nhiều á, nên là thường là sẽ gửi về cái cơ quan chuyên dụng. Chị ơi, 예. chị hỏi thầy em là cái như là chức năng cũng như nguyên lý của cái key phaser ấy và cái con đo đầu giò thì tính độ lệch tâm của tua bin đấy ạ. Độ định tâm của tua bin. Dạ. Cái đầu tiên của key phaser trước đấy ạ. Key phaser ạ? Dạ. Em có biết, em đang xem trong tài liệu của thầy. trang trước luôn ạ, trang 65 ạ. 그 전 페이지로 다시 돌아가세요. 여기 Key phaser. K phaser. Key Key phaser. Key phaser. Kia cái dòng thứ ba dưới lên ạ. 세 번째. 밑에서 세 번째. 예. 키. 그거에 대해서 좀 설명해 주세요. 저도 잘 모르겠는데. Phần này thì thầy cũng không nhớ chính xác. Dạ. Số thứ hai. 네, 다음 시간에 Theo 나누겠습니다. theo phân tích thì nó là thiết bị tạo một cái xung cho mỗi vòng quay của trục. 다음 시간에 나누겠습니다. Roto. Mà thầy để về kỹ về phần này thì ngày mai thầy còn dạy á. Dạ. Thì ngày mai để 아니, 쉬는 시간에 좀 찾아보고. tí nữa hoặc là tí nữa trong thời gian nghỉ thầy sẽ xem qua. Dạ. Dạ, cả phần độ lệch tâm luôn ạ. 잠시만 더 있어요. Dạ, cái essential. Cái cuối cùng nữa đấy. 맨 마지막. 에센티스틱. 이게 축의 펜싱을 측정하는 건데요. 축의 펜싱. Đó là cái đo để xem là nó có lệch tâm. Dạ. Ý là em muốn đo em cách biết cách mà đo đúng không? Vâng. 얘는 측정하는 방법이 알고. 측정하는 방법. 네. 측정하는 방법. 일단 제가 잘 해드리겠습니다. 헷갈리네요. 전류 변화가 측정할 것 같은데 확인해 보고 Thầy không nhớ chính xác nhưng mà để thầy kiểm tra lại nhé. Có thể nó sẽ đo bằng dòng điện và để thầy sẽ kiểm tra lại. 컨트롤 밸브에 대한 점검도 같이 시행을 하고 있습니다. Rồi kiểm tra ban điều khiển khí nén thì mình cũng sẽ phải kiểm tra các kế hoạch.
외부를 제거해서 Sẽ 분해해서 tháo linh kiện ra để tháo rời và kiểm tra chính xác các cái linh kiện. Rồi sau đấy mình cũng hiểu trần van và các cái bước khác mình có thể xem trên tài liệu. DCS에 대해서는 이게 앞에 좀 설명했기 때문에 넘어가겠습니다. Cái phần này thì thầy cũng đã vừa nói rồi thì mình sẽ bỏ qua cái phần DCS này. 그다음에 이제 아까 말씀 것처럼 오버를 끝나고 나서 이제 발전소 전체적인 상태를 점검하기 위해서 우리가 Đây là cuối cùng là sẽ là kiểm tra và kiểm định sau khi mà kết thúc thời kỳ đại tu và kết thúc thời kỳ overhaul. 이런 노이즈 캘리브레이션도 하고 Rồi mình sẽ phải hiệu chuẩn các cái van chính hoặc Đấy, là TPM này. 에어베이스 Rồi mình 테스트 sẽ phải kiểm tra hệ Node thống sync gió, test. cấp gió, rồi thử nghiệm hệ thống thông gió, 이런 것들이 실제적으로 rồi thử nghiệm giao 되는 thông tải 상황이에요. của mình, thử nghiệm cả giảm tải lăn bách nữa. 그다음에 이제 그 발전소에 이제 긴급 등기가 필요한 경우에는 이런 절차에 의해서 정리하고 있고요. Trong những cái trường ở Hàn Quốc thì trong những cái trường hợp khẩn cấp thì họ sẽ có các cái bước này để kiểm định. 기본적으로 이제 이런 문제가 발생이 되면 이게 이 대책 등기가 등기를 할 때 발전소 운영에 영향을 주냐 안 주냐 평가가 먼저 이루어져야 되고요. Thì khi mà có các vấn đề này đầu tiên là mình sẽ phải kiểm tra xem là nó có ảnh hưởng gì đến việc vận hành nhà máy hay không. 예, 그런 평가를 해서 가가지고 환경 작업을 하고 정지가 필요한 경우에는 나중에 Mình sẽ theo 아웃딩이 từng cái 된다든가 bước khi mà có cảnh báo thì mình sẽ phải check xem là nó từng bước như một người thì xem là có ảnh hưởng gì đến vận hành hay không. Mình sẽ thực hiện theo từng bước là xem nên dừng hay là nên tiếp tục vận hành. DCS에 대해서 마찬가지입니다. Cái này cũng vậy là thuộc vào trong cái khi phát sinh sự cố điều kiện cũng như là các cái hạng mục mình phải kiểm tra. 이것은 문제가 됐을 때 확인하는 사항들이 Khi mà đây là các cái bảng để phân loại là khi trong các trường hợp nào và khi gặp vấn đề thì mình sẽ phải thực hiện những cái công việc cũng như là phải kiểm tra phải kiểm tra chi tiết như thế nào. 그럼 여기 발전소하고는 같을 수는 없지만 참고하시면 여기 발전소에 맞는 그런 Bởi vì mỗi nhà 그런 만드는 máy phát điện thì nó sẽ có từng tình huống và cái cách xử lý khác nhau ấy, thì mọi người cũng có thể tham khảo cái này thôi và sẽ soạn theo cái hợp lý với cả là nhà máy phát điện của mình. 네, 그다음에 이제 부장 사례가 몇 개 나오고요. Ở đây sẽ có một vài cái case study, một vài trường hợp về việc hỏng hóc. 다음 시간에 좀 더 부장 사례에 대해서 말씀드리겠습니다. Cái tiết sau mình có tiết 3 thì thầy sẽ nói nhiều hơn về các cái trường hợp hỏng hóc. 이 사례는 지금 우리 하드웨어에 LCB가 레벨 컨트롤 밸브가 갑자기 졌다고 Cái 옥순져가지고 trường hợp này thì là cái nhà máy điện này bị dừng do cái mực nước hot valve tăng nhanh gây ra là phải vận hành LCB. 하드웨어 레벨이 갑자기 상승해가지고 발전 틀 때는 Thì mực nước hot valve này tự nhiên nó tăng lên làm cho cái nhà máy điện nó bị dừng. 하드웨어이 어디죠? Mọi người có biết hot valve, nước hot valve này ở đâu không? Hot well này Ủa, người dưới ninh nướng ấy. 컨덴서 밑에 컨덴서 하부 Condenser 하부. 네. 여기가 COP 석션이죠. Đó là Thế là gì ạ? Thế thì hỏi 뭐라고? COP 석션 COP suction. 컨덴세이트 펌프 석션 Đúng là dưới, đúng không? dưới cơ trắc Suction là cái gì? suction ở trước đầu hút ấy, ở trước đầu hút của bơm CEP CEP condenser. before suction. 오케이. 거기에 이제 레벨이 올라가면 거기에 올라가는데요. 문제는 이제 그 나중에 확인해 보니까 이제 이게 이물질에 의해서 Khi mà sau khi kiểm tra thì thấy là nó có tạp chất nó bị 이물질에 의해서 그 저항을 막혀서 LCV가 자동으로 오픈되는 nên là bởi vì là có tạp chất dẫn vào nên là nó áp suất đầu ra của nó bị giảm bởi vì là có vật lạ dính vào bên trong. 의외로 계기 튜빙 라인은 83튜브를 많이 사용하기 때문에 이물질에서 막혀서 문제가 되는 경우가 많이 있습니다. Cũng có rất là nhiều trường hợp là nó bị vật lạ vào và làm tắc như vậy.
mất áp lực nó có tình 이 사례도 지금 HP 드럼 레벨 테스트도 지금 문제가 된 건데요. cái trường hợp này là cái GP chip bị lỗi. 물론 가스터빈 트리팅 경우지만 Nó là dù nó là trường hợp dành cho cái turbine ga. 우리가 드럼의 레벨 수정하기 위해서 안에 드럼의 상부와 하부에서 이제 그 햇산 튜빙라인 통해서 이제 도합관을 빼지 않습니까? 이해가 안 돼. Nên là cái drum là cái nồi hơi ạ. Bao hơi. Bao hơi. 뭐 제가 아시다시피 이거 드럼의 레벨 수정하기 위해서 이런 식으로 Để 지금 mình sẽ đo cái 이렇게 mức của bao hơi á. 레벨 테스트가 설정이 Mình 되는데 sẽ có một cái thiết bị để đo mức của bao hơi đúng không? 특히 이 하부 쪽에 이제 이물질이 쌓이면서 Đặc biệt nếu mà ở bên dưới mà có vật lạ nó 이물질에 의해서 튜빙이 막히는 경우가 많이 발생된다 이거죠. thì nó sẽ dẫn đến việc là bị tắc ở đây. 이 경우에도 지금 오버가 끝나고 나서 Đây là cũng trong trường hợp là sau khi mà kết thúc cái thời kỳ đại tu á, 이물질에 의해서 이게 지금 아이론 옥사이드는 산화물질, 철산화물질이 쌓여서 이렇게 thì nó phát hiện ra là có vật lạ nó bị rơi vào trong cái đường cảm biến phía dưới của 네. cái đường tạo cái bộ truyền mức của cái bao hơi á. 그 이것들은 그냥 출수만 하면 되는 건데 Cái này bình thường là chỉ cần mình dọn dẹp mình trước đấy mình hút bụi hoặc mình dọn là được. 여러분들 시험을 끝나고 나면 아마 이런 문제가 좀 발생될 겁니다. Đặc biệt là trong khi mà sau khi mà mình vận hành thử ấy, thì sẽ có rất là nhiều vấn đề là bị bụi và bị vật lạ nên là tắt. 우리가 메인 시스템에 배가는 우리가 플러싱을 통해서 이물질을 많이 제거하지만 튜빙라인까지 우리가 이물질 제거 안 되거든요. Tại 그러니까 vì là những cái chỗ chính thì mình có thể loại bỏ bụi hoặc vật lạ được, nhưng mà những cái đường ống nhỏ như này sau khi vận hành thử thì rất là khó để loại bỏ được bụi cũng như vật lạ trong những cái đường ống nhỏ. 예, 그런 거에 의해서 이제 막힐 수가 있습니다. Thì nó có thể dẫn đến là bị tắc. 이건 파워 서플라이가 나가서 Sự cố này là nó mất nguồn 홀트가 나는 cấp điện 경우인데 dẫn đến hệ thống tổ điều khiển tua bin chính của tổ máy nó lắc. 파워 서플라이의 캐패시터 쪽에 문제가 생기면서 이제 파워 서플라이 나가는 경우가 되겠습니다. Đây là trường hợp là cái cầu trì nó bị cầu trì của nó bị hỏng, cầu trì rách D của nó bị hỏng. 캐패시터가 나오는데 이제 Là 퓨즈가 cái 손상이 điện 되는 của nó bị 거예요. hỏng theo. 그다음에 이것은 지금 통신라인 쪽에 Trường hợp này là do lỗi truyền thông từ thẻ. 터빈 스피드 컨트롤 카드 쪽에 커뮤니케이션 편제가 난 경우입니다. Thì đây là trường hợp mà lỗi truyền thông của cái thẻ điều khiển của tốc độ của tua bin. 그리고 뭐 카드 교체하고 편지 교체하고 이런 게 Lúc này mình bảo trì chỉ cần thay cái thẻ mới, thay cái thẻ DP01 mới, rồi thay thế cầu trì nguồn module mới. 이것은 이처럼 똑같은 에머슨사 오베이션에서 나온 그런 사례인데 Đây cũng là một trong những cái trường hợp là bị hỏng cái thẻ DI. 그 통신 관련된 카드에 얘가 지금 맨 밑에 이제 그 저항 설치가 되어 thẻ truyền 있습니다. thông cái thẻ dưới. Thì nó 우리가 통신하면 이와 중단장이 설치가 돼가지고 일단 이 저항에서 일단 외부에서 유입된 어떤 노이즈나 그런 것들을 여기서 이제 열로서 제거를 하는 그런 역할을 하는데 cái 이 thẻ cái thẻ này nó là cái thẻ truyền thông này nó làm giảm cái độ ồn cũng như là các cái tín hiệu lạ ở bên ngoài vào á. 이게 이 저항의 역할은 임피던스 매칭도 시켜주고 일단 그런 노이즈도 제거하는 그런 역할을 하는데 그런 것들이 이제
저항이 나가다 보니까 이제 그런 폐기 경보가 cái này là 나는 lỗi linh kiện là nó thay thế điện trở, xong rồi họ sẽ phải thay thế cái điện trở đầu cuối để thay cái thẻ này. 그래서 저항만 단순하게 교체한다 Mà chỉ 해서 cần thay phần điện trở đầu cuối là được. 똑같은 에너슨다인데 이것은 파워 서플라이가 4개 있는데 그 중에 한 개가 지금 나가는 거고. Đây là cũng lỗi là có 8 nguồn điện, nguồn cung cấp điện thì nó bị lỗi mất một 네, 나가서 교체하는 경우이고요. cái cầu chịu để. 그래서 제가 다음 이제 장에 이제 파워 서플라이가 왜 나가냐 뭐 그런 부분을 좀 한번 다뤄봤습니다. 케이스도 지금 여기까지 하고요. 마지막 시간에 세 번째 시간에 그 고양가를 좀 더 다뤄보도록 하겠습니다. Thì bây giờ thì đã hết tiết 2 này rồi, thì mình nghỉ một lúc xong rồi đến phần 3 thì thầy sẽ giảng